thể nhân dân, truyền thống quê ta, miền quê địa linh nhân kiệt, trải bao đời bất khuất kiên trung, qua 9 năm đánh Pháp thành công, cuộc chống Mỹ tiếp bước trùng trùng hành quân ra trận, ý đảng lòng dân đoàn kết, chung sức xây dựng nông thôn mới thành công, đường trường, điện trạm, nước, công sở xây dựng nâng cấp khang trang, bộ mặt nông thôn xóm làng đổi mới, mùa xuân về niềm tin phơi phới, xây dựng quê ta sớm mạnh, sớm giàu. Sông sâu Trung Bắc nhịp cầu, miền quê ta đó trọn màu yêu thương. Quê hương ta từng ngày từng đi đó đi vui tâm đi đậm đi nghèo vui sao đi đồng đi có lời ta quay bóng đi ta đi lời ta đi ta từ phố toàn thể nhân dân, lễ hội quê hương xin cảm ơn các ngành các cấp đã quan tâm giúp đỡ thường xuyên, cảm ơn quý khách thập phương cùng toàn thể nhân dân, cảm ơn những người con xa quê ở khắp miền tâm đức sáng trong luôn hướng về cội nguồn đất mẹ, cảm ơn những tấm lòng hào tâm hướng thiện, cảm ơn ban quản lý, ban tổ chức khánh tiết năng động nhiệt tình vì công đức cha ông. Mạch nguồn đã chảy thành sông, miền quê ta đó muôn lòng đắp xây. Mừng làng quang vinh mừng mùa xuân mới, mừng chặng đường thắng lợi vẻ vang, khắp đất trời tổ quốc Việt Nam, rừng hoa lung linh ngạt ngào hương sắc thắm.
Xin được cảm ơn tiết mục rất đặc sắc của câu lạc bộ văn hóa dân gian thôn Chi Lĩ.